Võ Đăng, đỉnh núi trầm mặc, nơi khởi đầu những mối tình bi hùng võ lâm, nơi gươm đạo hòa làm một. Trong thế giới giang hồ của Kim Dung, nơi cao thủ tung hoành, ân oán chất chồng, có một ngọn núi vẫn trầm mặc đứng nhìn bao sóng gió, đó là Võ Đăng. Môn phái Võ Đăng được nhắc đến đậm nét và là một dòng chảy chính trong tác phẩm ỷ khiên Đồ Long Ký, phần cuối của xạ điêu Tam Bộ Khúc. Không ồn ào như cái bang, không hào nhoáng như Hoa Sơn, không nhúng màu thù hận như Minh Giáo. Võ Đăng là vùng đất của sự tĩnh lặng, của đội công thâm sâu, của đạo lý vững như núi. Ở đó có Trương Tam Phong sống suốt 2 thế kỷ mà vẫn thần thái phi phàm, một huyền thoại sống. Có chàng trai Trương Vô Kỵ, giáo chủ dẫn dắt ma giáo từng bước đi về hướng chính nghĩa, yêu nước, là người cuối cùng nắm giữ cả Đồ Long Đao lẫn ỷ thiên kiếm, nhưng trái tim vướng 4 mối tình. Có Trương Thúy Sơn, người cha kiêu hùng chọn cái chết để giữ trọn đạo nghĩa. Và có Võ Đăng thất hiệp, những ngọn đèn sáng của chính khí giang hồ. Trưởng môn Trương Tam Phong và mối tình với Quách Tương khi còn trẻ. Trước khi trở thành huyền thoại, Trương Tam Phong từng là một chú tiểu tên Trương Quân Bảo, theo chân sư phụ Giác Viễn học võ và trông coi tàng kinh các tại Thiếu Lâm Tự. Và chính tại đây, định mệnh đã đưa đẩy chú tiểu nhỏ gặp lại Quách Tương, cô gái 18 tuổi vô cùng xinh đẹp, phong thái tự do, phóng khoáng như thân phụ mẫu của nàng, là cặp đôi lừng lẫy giang hồ Quách Tĩnh, Hoàng Dung. Khi đó, Quách Tương đang dong dủi khắp nơi do hỏi tung tích của thần điêu đại hiệp Dương Quá. Lúc này đã kết hôn cùng Tiểu Long Nữ, chủ nhân cổ mộ, và mất tích trên chốn giang hồ mấy năm qua. Chú tiểu nhỏ ngây thơ, cô nữ hiệp đang phiền muộn trong lòng với tình cảm đơn phương dành cho thần điêu đại hiệp Dương Quá. Một cuộc gặp thoáng qua nhưng lưu dấu cả đời. Quách Tương ra đi, tặng lại cho chú tiểu đôi tượng La Hán đồ chơi ẩn chứa pho võ công tuyệt kỹ. Món quà mà Trương Tam Phong luôn mang trong mình suốt cuộc đời, với lòng trân trọng, thiết tha trầm lặng ghi khắc trong tim. Quách Tương sau này lập nên phái Nga Mi, còn Trương Quân Bảo thì mang mối tình chưa kịp nợ ấy lên núi Võ Đăng, bắt đầu một cuộc tu hành dài không dứt. Người ta nói, chính vì ảnh hưởng của Quách Tương mà kiếm pháp và võ học của Trương Tam Phong mang theo một phong thái nhẹ nhàng, từ bi, nhưng sâu sắc đến vô cùng. Tình không thành, nhưng thành đạo. Lập phái, đạo và kiếm hợp nhất. Sau khi rời Thiếu Lâm, Trương Quân Bảo tu luyện trên núi Võ Đăng, vùng đất linh thiêng của đạo giáo. Ông lĩnh ngộ âm dương ngũ hành, kết hợp võ học Phật gia và triết lý đạo gia, sáng lập nên phái Võ Đăng, lấy tôn chỉ, lấy nhu thắng cương, lấy tĩnh chế động, lấy đạo hóa người. Không lập giáo đường, không chuyển tụng kinh kệ, Trương Tam Phong lấy gươm làm đạo, lấy khí làm thần, lấy lòng nhân để hóa giải hận thù. Từ đó, Võ Đăng trở thành đỉnh cao võ học nội gia, sánh ngang Thiếu Lâm, nhưng đi theo con đường khác hẳn, con đường của sự tĩnh tại và minh triết. Về nguồn gốc võ công của môn phái Võ Đăng có ảnh hưởng lớn từ Cửu Dương Chân Kinh, hay còn có tên là Cửu Dương Thần Công, là pho sách võ thuật chỉ dẫn cách luyện nội công. Cửu Dương Thần Công được Giác Viễn thiền sư vô tình mà đọc thuộc trong cuốn Lăng Già Kinh. Trong lần chạy trốn khỏi chùa Thiếu Lâm, trước khi qua đời, Giác Viễn đại sư đã đọc lại toàn bộ nội dung Cửu Dương Thần Công rồi viên tịch. Khi đó, có 3 người cùng vô tình nghe được là Trương Quân Bảo, Quách Tương và Vô Sắc Thiền Sư. Từ đó, mỗi người đã hiểu theo nghĩa của mình, mà về sau nghiên cứu, chuyển hóa thành võ công tâm đắc của mình. Vì thế, các chiêu số nội công của phái Thiếu Lâm, Võ Đăng và Nga Mi đều có màu sắc của Cửu Dương Thần Công.
Chuyện tình Trương Vô Kỵ giữa kiếm và trái tim. Hậu duệ của Võ Đăng, Trương Vô Kỵ, con trai của Trương Thúy Sơn và Ân Tố Tố, là một nhân vật trung tâm trong ỷ thiên Đồ Long Ký. Trên hành trình khám phá thân thế chàng đồng thời vướng vào 4 mối tình đậm chất bi kịch. Triệu Mẫn, công chúa Mông Cổ, thông minh, sắc sảo, dám yêu và dám từ bỏ tất cả vì người mình yêu. Chu Chỉ Nhược, người con gái hiền diệu nhưng bị thù hận chi phối, phản bội và dằn vặt. Nàng đồng phải gánh vác trọng trách là chưởng môn Nga Mi phái. Tiểu Chiêu, cô gái nhỏ dị quốc hiền hậu, yêu Trương Vô Kỵ tha thiết nhưng phải rời xa vì lời hứa với mẫu thân. Ân Ly, người chỉ họ dịu dàng chung thủy, hy sinh mà không cần đáp lại. Mỗi người con gái đều vô cùng xinh đẹp, là một mặt gương phản chiếu nội tâm Trương Vô Kỵ, một chàng trai không chỉ giỏi võ mà còn mang trái tim thánh thiện, chịu đựng và nhân hậu. Chàng không phải một chiến thần lạnh lùng, chàng là một anh hùng biết yêu, biết đau và biết tha thứ. Trương Thúy Sơn, một đời, một kiếp, một lời thề. Cha của Trương Vô Kỵ, Trương Thúy Sơn, là đệ tử thứ 5 của Trương Tam Phong, nổi bật vì khí chất cương nghị, nội công thâm hậu và kiếm pháp siêu phàm. Khi lạc vào băng đảo cùng Ân Tố Tố, con gái của giáo chủ Thiên Ưng Giáo, hai người đã có một chuyện tình sâu sắc, nên nghĩa vợ chồng nơi đảo hoang. Tại đây, hai vợ chồng kết nghĩa huynh đệ với Tạ Tốn, là một cao thủ của ma giáo, vốn đã gây ra hàng loạt vụ tàn sát kinh hoàng, đang bị Võ Lâm truy tìm trả thù. Về lại Trung Nguyên, Trương Thúy Sơn đứng giữa hai đầu chiến tuyến, một bên là sư môn Võ Đăng, một bên là gia đình vợ và con cai. Bị ép khai ra tung tích Tạ Tốn và uẩn ức không thể giải thích, chàng chọn cách tự sát giữa đại hội Võ Lâm, giữ vẹn toàn nghĩa khí và danh dự cho Võ Đăng. Một cái chết đi tráng, đẹp và đau đớn, trở thành một trong những chương tình yêu đáng nhớ nhất trong toàn bộ thế giới truyện Kim Dung. Nàng Ân Tố Tố cũng tự đoạt mạng, cùng chết bên chồng trong tiếng kêu khóc thảng thốt hãi hùng của cậu bé Trương Vô Kỵ. Võ Đăng thất hiệp, 7 vì sao chính nghĩa. Trương Tam Phong khi lập phái đã truyền thụ võ học cho 7 đệ tử xuất sắc đời thứ nhất, lừng danh trên chốn giang hồ, được võ lâm gọi là Võ Đăng thất hiệp. Mỗi người là một đóa hoa của chính nghĩa. Tống Tiễn Kiều, đại sư huynh điềm đạm kiên định. Du Đại Nham, tàn tật nhưng trí tuệ và võ công thâm hậu. Du Liên Châu, giỏi chiến thuật, luôn hành sự cẩn trọng. Trương Tòng Khê, nắm giữ nhiều bí kíp võ học. Trương Thúy Sơn, hào sảng, chính trực, bi kịch nhưng sáng ngời. Ân Lê Đình, si tình, lặng lẽ, trái tim son sắt. Chàng có mối tình si với nàng Kỷ Hiểu Phù của Nga Mi phái. Mạc Khanh Cốc, ít nói nhưng nội lực thâm sâu, thường hành đạo trong bóng tối. Họ không chỉ là đệ tử mà là 7 trụ cột linh hồn của phái Võ Đăng, luôn gắn bó, bảo vệ nhau và giữ vững chính khí giang hồ. Võ công Võ Đăng, nhẹ như gió, mạnh như trời, đều do Trương Tam Phong nghiên cứu mà sáng tạo ra. Thái cực quyền môn, quyền pháp trứ danh, lấy động thắng tĩnh, xoay tròn như âm dương tương sinh, chiêu thức chậm rãi nhưng khiến đối thủ không thể tiếp cận. Thái cực kiếm, kiếm pháp thần diệu, không đi theo hình thức mà tùy tâm vận động. Mỗi chiêu như một bức tranh sống, linh động và khó lường. Nội công, tâm pháp, cốt lõi của Võ Đăng, từ hô hấp, khí huyết đến tâm pháp, đều đạt đến đỉnh cao. Nhờ đó, Trương Tam Phong sống tới gần 200 tuổi, còn các đệ tử đạt đến mức độ dưỡng sinh, trị thương, thấu thị tâm ý. Những tình tiết đáng nhớ về Võ Đăng trong truyện Kim Dung
cuộc chiến bảo vệ Trương Vô Kỵ lúc còn nhỏ. Trương Tam Phong một mình trấn áp cả đám cao thủ, chứng minh uy lực tuyệt đỉnh. Lễ mừng thọ 100 tuổi của Trương Tam Phong. Một dịp quy tụ võ lâm quần hùng là minh chứng cho vị thế tối cao của võ đan. Trương Thí Sơn lần đầu gặp Ân Tố Tố khi nàng gây vụ thảm sát giết hại 72 người ở Long Môn Tiêu Cục. Sau đó hai người cùng ra đảo xem thanh Đồ Long Đao, tại đây gặp Tạ Tốn. Triệu Mẫn giả làm giáo chủ ma giáo Trương Vô Kỵ, dẫn bầu đoàn triều đình với nhiều đại cao thủ tấn công núi Võ Đan nhằm trấn áp uy tín Trương Tam Phong, nhưng thất bại. Trận chiến giữa Chu Chỉ Nhược và Võ Đan thất hiệp trên đỉnh Thiếu Thất, Chu Chỉ Nhược dùng cửu âm bạch cốt trảo lấn át Võ Đan. Liền sau đó, Chu Chỉ Nhược đã bại Trương Vô Kỵ, đoạt danh hiệu đệ nhất cao thủ võ lâm tại Đại hội Đồ Sư, xử tội Tạ Tốn. Cảnh Trương Vô Kỵ dắt theo Triệu Mẫn về ra mắt sư tổ, vị trưởng môn già Trương Tam Phong không trách cứ, chỉ mỉm cười đạm nhiên, một chi tiết cảm động, đầy nhân hậu. Võ Đan, đỉnh cao không tranh giành, ánh sáng giữa sương mù. Không xưng bá, không cầu danh, không gây hấn, không ồn ào. Võ đang tồn tại như một dải lụa trắng giữa chiến trường, ung dung mà bất bại. Dưới ánh trăng mờ trên đỉnh Võ Đang, người ta thấy một bóng lão đạo đang luyện kiếm một mình. Kiếm không để giết người, mà để giữ gìn hòa khí nhân gian. Người ấy chính là Trương Tam Phong, và Võ Đang mãi là nơi đạo và tình gặp nhau, nơi võ học trở thành triết lý sống.